Nhà khu tân cư Tân Quy Đông và khu dân cư An Phương tại sao lại đắt như thế? Vâng, xin chào mọi người. Chúng ta cùng tìm hiểu nhé. Đây là ngã tư khu dân cư Him Lam và siêu thị Lotte Mart, giao lộ của Nguyễn Thị Thập và Nguyễn Đức Thọ. Từ đây đi qua Tân Quy Đông chỉ 500 m. Theo đường Nguyễn Thị Thập chúng ta băng qua Lê Văn Lương. Trên màn hình chúng ta nhìn thấy đây là khu dân cư Tân Quy Đông thuộc phường Tân Phong, quận 7. Như chúng ta nhìn thấy thì vị trí của khu dân cư Tân Quy Đông rất đẹp. Phía Bắc thì là bám theo con đường Nguyễn Thị Thập, phía Nam thì là giáp kênh Rạch Bàng. Bên phía tay phải chúng ta là đường số 75 là đi vào khu Tân Quy Đông. Nguyễn Thị Thập dài 4 km và rộng khoảng tầm 22 đến 25 m. Tuy nhiên có thể nói đây là một con đường là kinh doanh buôn bán sầm uất nhất và cũng là đắt nhất quận 7. Mặc dù theo kế hoạch là đường Nguyễn Thị Thập thêm mở rộng là 35 m. Vậy nên là hai bên đường của Nguyễn Thị Thập thì mỗi một nhà sẽ bị lộ giới khoảng tầm 2 đến 5 m. Hiện tại giá của mặt đường Nguyễn Thị Thập rơi vào khoảng tầm 300 triệu một mét vuông. Vậy nên mà để mà giải phóng, giải tỏa được khoảng 35 m thì cả một vấn đề đấy các bạn ạ. Ai ở đây thì cũng biết rồi. Giờ cao điểm khoảng sáng sớm, chiều tối là Nguyễn Thị Thập là tắc rất nhiều. Các bạn có thể tính một căn nhà mà ngang khoảng 5 mà dài 25 ở Nguyễn Thị Thập thì nó sẽ rơi vào khoảng tầm 40, thậm chí là trên 40 tỷ. Tuy nhiên là dòng tiền của nó thì không được cao lắm, chỉ rơi khoảng tầm 2 đến 3%. Xin phép cả nhà cho leo về hè cái. Tân Quy Đông rộng khoảng 18 hecta, trên 700 căn nhà, trong đó có nhà phố, biệt thự. Rất đa dạng diện tích, ngang 4 dài 15, ngang 4 dài 18, ngang 6 dài 15, ngang 6 dài 18, ngang 6 dài 20, ngang 6 dài 22 và biệt thự thì khoảng 12, 20, 15, 16. Xây dựng thì ở đây chúng ta được xây khoảng một trệt, một lửng, 3 lầu sân thượng. Còn nếu như mà muốn xây hầm thì phải ngang 6 trở lên thì chúng ta mới xây được. Đây là trường tiểu học Đinh Bộ Lĩnh nha mọi người, đường số 53. Bên phía tay phải là Vinmart này. Giá trên con đường này khoảng tầm 180 triệu một mét vuông nếu mà nhà mà ngang 6. Ở đây đường thì đa dạng lắm ạ. Có đường thì rộng 8, đường 12, đường 16. Còn lớn nhất là đường 65 ấy, là đường đấy là rộng 25 m. Trường mầm non Tân Phong 2. Tiện đây thì mình cũng chỉ luôn một chút là nếu như mà đi đường Nguyễn Thị Thập mà tắc ấy, vào giờ cao điểm tắc ấy, thì chúng ta sẽ từ Nguyễn Thị Thập và rẽ vào đường số 75. Sau đó đi qua đường số 40. Đây ạ. Đây là đường số 75, ngay đầu đường Nguyễn Thị Thập nha mọi người. Đường số 75 này thì rộng 16 m. Bên tay phải là biệt thự, bên tay trái là nhà phố. Nhà phố thì cũng ngang 6 thôi, dài 22. Còn bên tay phải thì rất đa dạng. Biệt thự rơi vào tầm 300, 400, thậm chí là 500 m. Phía bên tay phải mọi người, đường số 81 đấy. Con đường đó chỉ rộng có 7 m, chưa đến 7 m. Nhưng mà đường đấy thì ở rất tuyệt vời, tại vì nó là view sông luôn. Đằng trước sông có một dải công viên nhỏ, nên nhà khi nào mát mẻ. Đường số 40 này sẽ là đường nối hai khu dân cư là Tân Quy Đông và An Phú Hưng. Là có thể nói là đường dài nhất. Và đường này rất tiềm năng. Đường số 40 này thì đất nó sẽ hơi cao hơn so với các đường 16 m một chút. Nó rơi vào tầm trên 200 m đấy ạ. Trước mắt chúng ta là đường số 65, đường rộng nhất khu Tân Quy Đông, 25 m vuông. Chúng ta cùng tìm hiểu một chút về đường số 65 nhé.
Đây có thể nói là đường kinh doanh buôn bán sầm uất nhất mà cũng là đắt giá nhất của khu vực dân cư Tân Quy Đông. Giá của đường này thì cũng không thua kém Nguyễn Thị Thập là bao nhiêu, nó rơi vào tầm 250-270 triệu một mét vuông. Dài chỉ 450 mét thôi. Tuy nhiên chúng ta nhìn thấy rất nhiều nhà hàng, quán cà phê, dê nồi đất này, hương lúa này, và đặc biệt là có cái nhà hàng mà anh em rất là hay qua, đó là hàng Dương Quán ở cuối đường số 65 này. Nhà hàng được bố trí là ven sông, view sông nên là rất là mát mẻ và thoáng. Được rồi, đến đây thì chúng ta lại tiếp tục qua đường số 40 nha. Đây đường số 40 để chúng ta đi sang khu dân cư An Phú Hưng. Tân Quy Đông mặc dù là dự án đã 20 năm rồi của Sadeco đấy ạ, nhưng mà tuy nhiên là thiết kế rất tuyệt vời, mình cực kỳ thích. Đó là công viên rất nhiều các công viên nhỏ, và đặc biệt là có công viên ven sông kéo dài. Từ đây mà đi quận 1, quận 3 chỉ rơi vào khoảng tầm 15 phút. Sang quận 4, Bình Chánh, quận 8 thì Nhà Bè thì mất khoảng tầm 5-7 phút. Ranh giới giữa An Phú Hưng và Tân Quy Đông thì nó không có rõ ràng nha mọi người, nhưng mà chúng ta có thể xác định nó nằm ở đường số 49 này. Đó, bên tay trái đấy. Ngay đầu đường 49 thì có anh hay là chú bác nào mà đam mê cờ tướng thì cứ chiều ra đây nha. Chúng ta rẽ phải đi theo con đường ven sông cho đẹp nha. Ở đây thì sáng sớm và chiều tối mọi người tập thể dục rất đông, đặc biệt là các cô các chú lớn tuổi. Và ở đây có một cái quán cà phê này, sáng sớm ấy, anh em mình cũng hay ngồi, view rất là đẹp. Ở khu vực thì có trên 5 cơ sở trường mầm non, một trường tiểu học và một trường trung học cơ sở. Bán kính 500m thì có chợ Tân Mỹ này, siêu thị Lotte. Xa hơn thì có Vivocity và Gresham Mall. Từ đây mà đi các bệnh viện như Tim Tâm Đức, Bệnh viện Việt Pháp hay là Đa khoa quận 7 thì cũng mất khoảng tầm 10 phút. Nếu mà qua các trường như RMIT, Đại học Tôn Đức Thắng, Cảnh sát Nhân dân hay là trường Marketing thì cũng mất khoảng tầm 2 đến 3 cây. Đây là đoạn cuối của đường số 40. Thì theo quy hoạch ấy, thì người ta sẽ làm một cái cầu từ đường số 40 này. Đường số 40 sẽ bắc sang đường Nguyễn Đồng Chi. Nếu bây giờ mà chúng ta mà đi sang Phú Mỹ Hưng hay bệnh viện Tâm Đức, bệnh viện Việt Pháp thì không cần phải đi qua cầu số 9. Như vậy sẽ giảm tải cho đường số 9 và đường Nguyễn Thị Thập rất nhiều. Có anh chị hay là cô chú nào mà có đam mê đá cầu hay cầu lông ấy thì ở đường số 40, cuối đường số 40 này với đường số 25 này, vào chiều khoảng tầm 5 giờ là các cô chú ra đây đá cầu, đánh cầu lông rất nhiều nha. Đây là đường số 25 nối từ đường số 40 qua cái cầu số 9 này. Đấy, đi sang bên cầu kia là chúng ta sang Tân Phú rồi nha. Hiện tại thì nếu mà Nguyễn Thị Thập tắc quá thì chúng ta cũng có thể đi đường này. Khi mà đi toàn bộ khu dân cư này thì chúng ta thấy là cái trường hợp mà lấn chiếm vỉa hè hay là đẩy xe bán rong là gần như là không có. An ninh thì được đảm bảo 24/7 luôn. Cũng không bao giờ mình bắt gặp thấy những cái trường hợp như là phóng nhanh vượt ẩu, lạng lách đánh võng. Cho nên là chúng ta ở hay là để cho con trẻ chơi rất là yên tâm. Tiện đây thì mình giới thiệu thêm cho mọi người biết một quán ốc. Quán ốc nằm ngay ở đường số 28 ấy, ở giữa đường số 28 và đường Nguyễn Thị Thập. Đây ạ. Bên tay trái một quán và bên tay phải một quán. Thích nhộn nhịp thì đâu sang bên tay phải, còn yên tĩnh thì bên tay trái nha. Còn ở đây là Nguyễn Thị Thập rồi này. Chúng ta nhìn đến vị trí ấy, chỗ chấm đỏ ấy, đây là quán ốc.
có tên là Ốc Tao. Quán rất đông khách nha. Vâng, và xin cảm ơn tất cả mọi người đã xem video, đặc biệt là đã xem đến giờ phút này. Xin chân thành cảm ơn. Xin chào và hẹn gặp lại.